Có một chuyện khá buồn cười về Amy Bonny. Nếu bạn vô tình gặp hai người này ở ba thời điểm khác nhau, rất có thể bạn tưởng mình đang nhìn ba cặp nghệ sĩ khác nhau. Trên màn ảnh, họ có thể khiến fandom nín thở chỉ bằng vài giây im lặng. Bước sang sân khấu, hai người lại cầm micro như thể đang gây rung tim bằng ánh mắt và chưa đủ KPI. Và đến năm 2026, Riser Music cũng chính thức giới thiệu Amy Bonny cho duo âm nhạc. Nói cách khác, nhà này không chịu chọn giữa diễn và hát, họ lấy cả hai. Điều thú vị không đơn giản là Amy hát được, Bonny diễn được rồi ghép hai người lại là xong. Showbiz Thái đầy diễn viên biết hát và ca sĩ biết diễn. Thứ khiến Amy Bonny thú vị là hai năng lực đó không tách rời mà liên tục bổ trợ cho nhau. Nó cứ liên tục bổ trợ qua lại, cảnh phim làm fan tò mò về giọng hát. Bài hát kéo fan quay lại để nhớ chemistry trong phim, fan meeting lại biến cả hai thành một phiên bản khác nữa. Ở đó diễn xuất, biểu cảm, giọng hát và khả năng tung hứng đều được chạy cùng lúc. Một combo khá tham, nhưng lạ là chạy được. Muốn hiểu tại sao phải quay về Us. Us lên sóng đầu năm 2025 với Amy Thorson trong vai Pam và Ban và Bonnie trong vai Durak. Nghe tên Durak dễ thương vậy thôi, chứ đời tình cảm của cô lại chẳng hề dễ thương. Kawi, anh trai của cô, lại nhờ chính em gái của mình để làm cầu nói để tiếp cận Pam. Vấn đề là Durak cũng có tình cảm với Pam, tức là bạn đang thích một người, xong người nhà nhờ bạn mai mối chính người đó cho họ. Tình huống này mà rơi vào tay Yune chắc tập 1 đã xin chuyển hộ khẩu. Điểm hay của Us là câu chuyện không cần đẩy hai nhân vật vào những tình huống quá ồn ào để fan hiểu họ đang rung động. Có nhiều khoảnh khắc giữa Pam và Durak sống bằng cách nhìn nhau khoảng dần, cách người này phản ứng khi người kia im lặng. Amy có lợi thế kiểu diễn tiết chế, giữ cảm xúc trong mắt rồi mới thả ra từng chút. Bonnie lại mang tới cảm giác mềm, tổn thương nhưng không hoàn toàn yếu. Ghép hai kiểu năng lượng này lại, chemistry không phải loại đập bàn hét hai người yêu nhau đi, mà là loại khiến fan tự kéo timeline về xem lại 3 lần rồi hỏi nhau, ủa ánh mắt hồi nãy là sao? Và đây chính là nơi một cái tên Amy Bonny bắt đầu có giá trị vượt ra khỏi hai diễn viên đóng chung một bộ girl love. Một couple trên màn ảnh có thể nổi nhờ kịch bản, nhưng để fandom bám theo hai con người thật sau khi tập cuối hết chữ chạy, đó là bài toán khác. Amy và Bonny có lợi thế rất rõ. Khi ra ngoài nhân vật, năng lượng của họ không giống Pam và Durak hoàn toàn. Amy có thế chủ động, lanh, đôi lúc quăng miếng rất nhanh. Bonny thì lại có kiểu phản ứng vừa ngơ vừa đáng yêu, nhưng đến lúc cần đáp lại thì không hiền như vẻ mặt đâu nha. Thành ra fan vừa có một cặp để xem trong phim, vừa có một cặp tương tác ngoài đời với màu riêng, không phải bê nguyên nhân vật ra fan switch lại từ đầu. Mấy cưng hiểu cảm giác đó chứ. Xem phim thì đu Pam Durak, xem hậu trường xong tự nhiên lại đu Amy Bonny, não bảo hai chuyện khác nhau, tim bảo thôi im đi. Nhưng nếu câu chuyện chỉ dừng lại chemistry của Amy Bonny vẫn là một girl love nổi lên từ Sherry. Phần khiến họ bắt đầu khác là khi âm nhạc chen vào. Trong Us, GMMTV không chỉ cho hai người đứng cạnh nhau trên poster rồi hết. Bonny có ca khúc solo Between Us, Amy có More Than Words và cả hai cùng hát Kissing Out of Dream. Cấu trúc này khá thông minh, fan được nghe từng người riêng trước khi nghe họ hòa giọng cùng nhau. Nó giống kiểu mỗi người tự đưa CV, xong cuối cùng nộp thêm hồ sơ liên danh. Rất chuyên nghiệp, còn Uni nghe xong thì hồ sơ cá nhân vẫn chỉ có chữ ký kỹ năng mở YouTube lúc 2 giờ sáng. Amy thật ra đã có kinh nghiệm hát Odd trước Us. GMMTV từng phát hành Here I Am Do. Amy thể hiện cho Faithless Love, cho nên việc Amy cầm micro không phải tình huống. Diễn viên hôm nay được giao thêm tiết mục văn nghệ, cô đã có nền tảng xử lý một bài hát theo cách riêng của mình, đặc biệt là có khúc có cảm giác tình cảm rõ nhưng không quá phô trương. Còn Bonnie trong Between Us lại có một màu khác, giọng hát mang cảm giác trẻ, mềm và hợp với những thứ cảm xúc lơ lửng của Durak trong Us. Khi nghe riêng, bạn sẽ thấy Bonnie không cần cố làm giọng hát thật lớn để gây chú ý, có thể hiện hợp với kiểu tâm trạng giữ trong lòng, càng nghe càng thấy có gì đó chưa nói hết. Rồi khi Amy Bonnie hát chung Kissing Out of Dream, cái thú vị nhất không nằm ở chuyện ai nốt cao hơn ai, nó nằm ở việc hai màu giọng có đủ khác để người nghe nhận ra từng người, nhưng không khác đến mức đứng cạnh nhau nghe như hai playlist rồi bật nhầm cùng một lúc. Một người có độ chắc và trưởng thành hơn, một người đem cảm giác sáng mềm hơn, ghép lại tạo ra thứ mà couple nào cũng muốn làm âm nhạc lâu dài cũng cần nhận diện. Đây mới là điểm quan trọng. Rất nhiều couple có thể hát một bài Odd cùng nhau, nhưng hát Odd đến việc hình thành từ một bản sắc âm nhạc riêng lại là khoảng cách khá xa. Odd bán cảm xúc của nhân vật, nghệ sĩ phải bán được chính mình. Và năm 2026, Amy Bonny bước qua đúng cái ranh đó. Riser Music giới thiệu Amy Bonny cho một duo mới. Ngày 24 tháng 2 năm 2026, Fall For You được phát hành. Lúc này không còn là chuyện Pam Durak hát nhạc phim nữa, trên tên nghệ sĩ Amy Bonny, không cần tên series đứng sau chống lưng. Đây là bước nhỏ trên giấy, nhưng về thương hiệu thì lại không nhỏ chút nào. Bởi khi hai diễn viên girl love trở thành duo, họ bắt đầu bước vào một trò chơi khó hơn. Diễn xuất có kịch bản, bài hát có producer, nhưng đứng trên sân khấu với một tư cách nhóm nhạc, hai người phải làm fan tin rằng cái tên ghép này đủ sức tồn tại ngay cả khi không có một tập phim mới nào vào tối thứ Bảy. Họ có bài riêng, concept riêng, cách đứng cạnh nhau riêng, và quan trọng nhất là khán giả muốn nghe lần tiếp theo. Fall For You đi theo hướng khá dễ tiếp cận,
ngọt, gần với hình ảnh mà fandom đã quen ở Annie Bonny. Nếu đây là buổi hẹn đầu tiên giữa Amy Bonny và thị trường âm nhạc, hai người không cần mặc áo giáp đi phỏng vấn. Họ chọn bộ đồ an toàn, dễ thương, biết mình được yêu ở điểm nào và không cố biến thành một concept quá xa lạ chỉ để chứng minh tôi là nghệ sĩ nghiêm túc. Cách đi đó có lý do, bởi couple chỉ sang âm nhạc mà đổi hình tượng 180 độ ngay lập tức là giống quán trà sữa sáng nay đổi thành gara sửa xe. Không phải không làm được, nhưng khách cũ bước vào sẽ hơi đứng hình. Amy Bonny giống cầu nói điểm mềm hơn, fan từng thích chemistry của hai người. Có thể bước sang bài hát mà không thấy bị mất dấu, nhưng âm nhạc cho họ thêm một lý do để tồn tại ngoài series. Và khi đã qua được cây cầu đầu tiên, họ bắt đầu mở rộng. Ngày 10 tháng 8 năm 2026, Red được phát hành qua Riser Music. Chỉ riêng việc Amy Bonny có đĩa đơn tiếp theo đã nói lên một điều quan trọng, đây không còn là dự án, một bài hát cất micro vào tủ. Duo được tiếp tục và phát triển như một nhánh hoạt động thật. Mà Red xuất hiện đúng lúc rất hay, vì tới giữa năm 2026, Amy Bonny đã có đủ trải nghiệm sân khấu để người ta không còn hỏi hai diễn viên hát live sẽ ra sao. Theo kiểu tò mò thử nghiệm nữa, họ đã đi qua fan meeting, concert riêng và các sân khấu tập thể, nghĩa là âm nhạc không chỉ tồn tại trong studio. Một trong những cột mốc dễ thấy nhất là Amy Bonny Love Season tháng 3 năm 2026 tại Bangkok. Suốt ngày 7 tháng 3 được GMMTV thông báo cháy vé, rồi chương trình mở thêm suốt ngày 8. 2 dòng vậy thôi, nhưng nó nói khá nhiều. Tới đây hỏi Annie chắc đang cười rồi đúng không? Bình tĩnh, Uni chưa thu thế fandom đâu, chưa thôi. Ngoài Thái Lan, Amy và Bonny cũng liên tục gặp fan ở nhiều thị trường. Họ có fan meeting tại Singapore năm 2025, rồi bước sang 2026 với Taipei, Manila, Seoul và cả Rome. Riêng fan meeting Manila được GMMTV thông báo sold out. Những điểm dừng như vậy quan trọng vì Girl Love Thái bây giờ không còn là mô hình chỉ phát series trong nước rồi chờ fan quốc tế tự tìm. Couple có thể mang chính tên của mình đi bán vé ở nhiều thành phố. Amy Bonny đang có một lợi thế rõ rệt, âm nhạc giúp fan meeting bớt bị phụ thuộc vào trò chơi và fan service. Đó là lý do gọi Amy Bonny là cực phẩm, không nên chỉ hiểu theo visual. Amy và Bonny đứng cạnh nhau đẹp, nhưng chuyện đó fandom tự xử được. Uni không cần làm hội đồng thẩm định nhan sắc. Những thứ đó đáng giá hơn và khả năng phân vai tự nhiên giữa hai người. Amy thường tạo cảm giác một người giữ trục trong diễn xuất. Cô giữ cảnh chắc bằng biểu cảm được kiểm soát khá rõ. Khi nói chuyện hay lên sân khấu, Amy biết đẩy năng lượng ra để kéo mạch tương tác tiếp. Bonny lại có một kiểu phản ứng rất dễ tạo khoảnh khắc, không cần nói quá nhiều, chỉ cần một nét mặt hoặc cách đáp lại cũng đủ để fan cắt clip. Một người đẩy, một người bắt, nghe đơn giản vậy thôi. Chiếc chemistry sân khấu sống chết ở cái này. Hai người cùng giành spotlight thì mệt, hai người cùng chờ đối phương mở lời thì MC muốn xin nghỉ phép. Amy Bonny có cảm giác chuyền bóng rất tự nhiên, những đoạn nói chuyện giữa tiết mục vì thế hiếm khi rơi vào im lặng kéo dài, mà khi hát, sự khác biệt này lại có lợi thêm nữa. Amy không cần biến thành Bonny thứ hai, Bonny cũng không cần cố hát giống Amy để chứng minh hai người hợp. Một duo tốt không phải hai giọng photocopy, nó cần có cá tính mà nghe riêng và ghép lại vẫn hợp. Cái hay của Amy Bonny nằm ở tiềm năng đó. Tất nhiên, nói vậy không có nghĩa là con đường âm nhạc đã hoàn thành, họ còn hợp với tư cách duo. Catalog riêng chưa dài, muốn thật sự đứng vững trong T-pop, Amy Bonny cần nhiều hơn vài single và một bài đủ mạnh để người chưa xem Girl Love vẫn bấm nghe. Họ cần một identity âm thanh mà nghe 10 giây đã biết là của họ, và nếu muốn tiến xa hơn thì cần những màn live đủ tốt để cả fandom lẫn khán giả ngoài fandom công nhận. Đây là thử thách thú vị nhất, bởi fandom có thể đưa một bài lên trend, nhưng fandom không thể thay cả thị trường nghe mãi được. Muốn tự couple biết hát thành duo thật sự, cuối cùng âm nhạc phải tự đứng trên dấu chân của nó. Vì thế Red Kid đáng chú ý không chỉ vì làm bài mới, single thứ hai cho thấy Amy Bonny đang được xây tiếp, có thêm không gian thử concept và hình ảnh khác. Nếu Fall For You là cái bắt tay thì Red Kid giống như câu tụi tôi chưa đi đâu hết nha. Còn về diễn xuất thì Amy Bonny cũng là một bài toán ngược lại. Sau khi một couple quá được yêu, khán giả rất dễ mang chemistry thật ngoài sân khấu trở lại vào phim và chờ nhân vật mới cho cảm giác y hệt. Nhưng diễn viên giỏi không thể đóng một couple cả đời bằng một ánh mắt. Nếu hai người tiếp tục có dự án chung, điều fan nên chờ không phải là Palm Durak phiên bản đổi tên, mà là hai nhân vật đủ khác để chứng minh chemistry của Amy Bonny không phụ thuộc vào một công thức. Đây là nơi tài năng diễn xuất quyết định tuổi thọ của pairing. Âm nhạc giúp giữ tên couple xuất hiện giữa những khoảng trống không có series. Diễn xuất lại làm mới lý do fandom yêu họ, hai thứ nêu nhau. Vận hành khéo, Amy Bonny có thể tránh được một căn bệnh khá phổ biến của các couple màn ảnh, nổi cực mạnh trong một phim. Song 2 năm sau, fandom sống bằng clip cũ như nhạc khổ cổ. Không ai muốn vậy hết, đào hiên cũng mỏi tay chứ bộ. Năm 2025, khán giả biết họ qua Us và các bài Us. Sang năm 2026, họ đã có tên duo với Riser Music và một single riêng. Họ có Love Season, fan meeting quốc tế mở rộng, Blood Loosum fanpage và thêm sản phẩm âm nhạc mới. Chỉ trong khoảng thời gian không quá dài, câu hỏi chuyển từ Amy với Bonny đóng phim có hợp không sang hai người này cuối cùng sẽ xây được thành couple diễn viên duo ca nhạc hay cả hai? Câu trả lời hiện tại có vẻ là tại sao phải chọn. Và đây mới là thứ khiến Amy Bonny đáng xem trong vài năm tới. Amy có kinh nghiệm khả năng giữ trục, Bonny đem tới độ tươi mới và thứ cảm xúc rất mềm hợp với Girl Love. Khi diễn chung, hai người tạo ra tension. Khi hát chung, họ biến tension đó thành âm nhạc, ba mặt trận một cái tên. Nói theo kiểu hơi sặc mùi công ty một chút thì Amy Bonny đang có hệ sinh thái. Nói theo kiểu họ chị em thì đơn giản hơn. Phim có để cày, nhạc có để nghe, sân khấu có để mất tiền, quá đầy đủ. Nhưng Uni vẫn muốn giữ một dấu hỏi ở đây. Liệu Amy Bonny có thể có một bài hát đủ lớn để người chưa từng xem Us cũng biết tới hai người không? Đó mới là dấu mốc chuyển từ một couple đa tài sang một duo giải trí có sức độc lập. Và nếu làm được, nó sẽ rất đáng gờm. Vì lúc đó một người có thể biết Amy Bonny từ phim, một
Một người khác biết từ nhạc, một người khác nữa thấy clip sân khấu trước rồi mới quay lại xem ếch. Các cửa vào fandom tự nhiên tăng lên, lúc đó họ Annie không còn đứng trước một cái hố nữa, nó là trung tâm thương mại và ví của các bạn có lẽ sẽ không vui lắm. Còn nếu phải chốt Amy Bonnie hấp dẫn nhất ở điểm nào ngay lúc này, Uni không chọn visual, cũng không chọn chemistry, Uni chọn khả năng chuyển đổi. Họ chuyển từ một mối quan hệ trên màn ảnh sang fandom ngoài đời, chuyển ớt thành hoạt động riêng âm nhạc, chuyển fan meeting thành sân khấu có thể bán bằng cả tương tác lẫn biểu diễn và quan trọng nhất, họ đang chuyển từ hai diễn viên được ghép đôi thành một cái tên chung có thể hoạt động ở nhiều định dạng, một là ngôn ngữ ánh mắt, hai là ngôn ngữ âm nhạc, và khi cả hai cùng hội tụ, đó mới là phiên bản Annie Bonnie thú vị nhất. Bây giờ tới lượt hỏi Annie khai thật nha. Nếu chỉ được chọn một thứ trong một tháng, các bạn sẽ chọn series của Amy Bonnie mới hay một album mini Amy Bonnie hoàn chỉnh? Chỉ được chọn một thôi. Đừng chơi trò em lấy cả hai giống Uni, vì đó chính xác là lý do cuối tháng chúng ta đều đang nhìn xuống dưới tài khoản và ánh mắt của Durak.